phải good evening không? Cái đang quảng cáo. Còn hai là mình nói là tên của cô ấy là Lucy. Rồi cái thứ hai hơ là của cô ấy là hơ gì? Cái gì của cô ấy? Is Lucy. Đúng rồi. Rồi bây giờ Quân coi cô Lucy cô dạy nha. Cô nói nè. Cô nói gì đây? Hello everyone and welcome back to English with Lucy. Today we are going to talk about self-introduction. The answer to that dreaded question, tell me about yourself. Now, to some of you, this topic may seem very basic, but learning to Cái này nói nghe nhỏ ha, để cô nói qua cái loa cho con nghe lớn nè. Cái mẹ của cũng Robin, can you see my glasses? So funny here. Cái mắt kiến gãy của cô đó thấy không? đâu có Bạn yêu vẻ đẹp bên ngoài, Ui, thế còn những điều bên trong? Lactacid Odor Fresh. rồi. Bin, bắt đầu nè. Hello everyone and welcome back to English with Lucy. Today we are going to talk about self-introduction. Cả hai nó không chạy cùng một lúc. Để cô làm cho nó chạy cùng một lúc. Back to English with Lucy. To come back to English with Lucy. Today we are going to talk about self-introduction. The answer to that dreaded question, tell me about yourself. Now, to some of you, this topic may seem very basic, but learning to introduce yourself properly is incredibly important. You might need to introduce yourself without any forewarning. So introduction, have community to you are in. Let's start with formal greeting. Today we are going to talk about introduction. The art. Quân có nghe được cô nói gì không? Đưa đây. Lại nha. con không nghe được cô YouTube nghe cô. Hello everyone and welcome back to English with Lucy. Today we are going to talk about self-introduction. The answer to that dreaded question, tell me about yourself. Now, to some of you, this topic may seem very basic. Mình học về cái gì đây? Giới thiệu về bản thân mình đó. Introduce yourself. Ok, introduce yourself. Nghe cô dạy nè nha. Nghe cô này cô dạy nè. Cô nói sao nè? But learning to introduce yourself properly is incredibly important. You might need to introduce yourself without any forewarning, so you need to be prepared. You may need to introduce yourself in your English class or in a job interview. You might need to introduce yourself at a new job or at a new hobby or leisure activity. You may even need to introduce yourself at a big event or convention in front of thousands of people. I feel... See? So okay now, when you need to introduce yourself, can you see here? When you need to introduce yourself? Con nhìn vô đây coi. Khi nào con cần giới thiệu bản thân? When you need to introduce yourself? In your English class. Hiểu không? Con hiểu không? Con đọc là cái câu hỏi của cô đi. Understand? Cái câu hỏi của cô là cái gì? Xin bạn giới thiệu về mình. Bằng tiếng Anh đúng không? Nói bằng tiếng Anh. Câu đó bằng tiếng Anh nghĩa là câu đó bằng tiếng Anh đọc lại. When
When introduce yourself. When I'm in my English class or in see, hiểu không? Nè, ở đây cũng nói là in your English class. Con có hiểu câu này là gì không? Con cần giới thiệu bản thân con khi nào? Khi con ở đâu? Trường. nè, Lớp học tiếng Anh. con Dạ. phải đọc câu này con hiểu nè. You might need to introduce yourself nghĩa là gì? Bạn cần có thể là bạn may need là ngôn dịch thoáng luôn là bạn cần giới thiệu về bản thân hai chấm trong những cái trường hợp sau. Đó, rồi trong những trường hợp sau con đọc từng câu tiếng Anh và dịch ra tiếng Việt đi. Rồi, tiếp theo là gì đây con? Mẹ nói con đọc từng câu tiếng Anh dịch ra tiếng Việt, con có làm được không? Làm được. Thì làm đi. In your English class. Ở And? trong trường Pardon? lớp tiếng Anh của bạn. Rồi, câu kế tiếp. At a job interview. Nghĩa là gì? Giới thiệu trong Tại at là tại cái cuộc phỏng vấn xin việc của bạn. Tại buổi phỏng vấn xin việc. Tại một buổi phỏng vấn xin việc. Tại một buổi phỏng vấn xin việc của bạn. Không có của bạn, không có chữ do, nãy mẹ nói dư. Mà tại là một nè. Job interview nè là phỏng vấn xin việc. Một buổi phỏng vấn xin việc. Rồi tiếp câu thứ 3 đi. At a new job. Ở trong. Đâu có chữ trong một chữ nào. Ở hoặc tại đều được. Là gì? Là một new job là công việc. Trong công việc mới của bạn. Không có chữ bạn. Của tôi. Không có chữ của tôi mà nó nói chung thôi. Nói chung thôi chứ đâu có do hoặc là mai phải một cái công việc mới. At a new hobby. Tại hoặc là trong đều được. Hobby là gì? Hobby là sở thích phải không Trúc? Dạ, sở thích mẹ. Sở thích mới. Ví dụ con học cái sở thích gì mới đó, con đăng ký học chơi cờ, học đua ngựa, học gì đó thì con sẽ giới thiệu về bản thân con đó. At a new hobby. Rồi gì nữa nè? Đó, rồi gì nữa? Con cứ nhờ cái nào mà không ấy cấn lại thì con nói cô chỉ cho con. Và cô bắt tiếp đi. Nè, cái cuối cùng, còn cái cuối cùng nữa nè. At a large event. At a large. Large. It's a large event. Yes. Slow event. Phải biết, phải dịch xong rồi mới qua. Slow là gì vậy mẹ? Large. Slow event là trong một cái sự kiện lớn đúng không Trúc? Dạ, trong sự kiện lớn. Ví dụ như là con thi hùng biện tiếng Anh ở trường chẳng hạn đó. Hả? Đó, thi đó như là đi thi nè, đi này kia đó, nó đi một cái sự kiện rất là lớn này kia. Giờ con dịch lại bằng tiếng Anh, bằng tiếng Việt hết một lượt coi. Nhanh coi. Ở trong nhìn vô đó, nhìn vô mặt mẹ đó. When do you need to introduce yourself? Trong lớp. In your English class. Trong lớp của bạn. Trong lớp tiếng Anh của bạn. Cái này là tại. Tại. Cho nên mà. Rồi. Chị biết. Tại. Cô đợi nè, nói đi. Dạ, in your English class in at interview là gì? Hồi nãy mới nói a job interview là trong một buổi phỏng vấn xin việc. Tại một buổi phỏng vấn xin. Ok. Xin việc. Job interview là xin việc á. Tại phỏng vấn xin việc. Tại việc mới.
Chị con có công việc Tại mới. một việc mới. Một công việc mới. Rồi. Tại một sở thích mới. Rồi. Xuống dưới. Đọc chữ đó lại coi. As list. Large. Lo. Large event. Event. Cô đọc mới đúng vậy. Cô nhấn mới đúng là event. Tại. Đọc lại cái câu đó lần nữa theo giọng cô coi. At a large event. Tại một. Tại một Chữ này trước. Sự kiện. nhỏ hay là lớn? Nhỏ. Nhỏ đọc là gì? Small. Còn cái này đọc là gì? Lớn. Tại một sự kiện Có mấy câu à? Con đứng có lúc la lúc lắc. Còn nó mẹ bỏ mẹ đi ra ngoài, mẹ ngồi mẹ làm việc mẹ ở đây mẹ cũng don't do that, mommy. Rồi, tiếp nè. Very nervous and anxious when I have to introduce myself to large groups of people, and English is my first language. So she said, even she feels out nervous when she introduced herself in front of what? Many people. Even English is her first language. Thấy không? Cô ấy là người nói tiếng Anh là tiếng mẹ đẻ đó, mà đôi khi á, khi mà cô ấy giới thiệu trước rất là đông người thì cô ấy cũng bị nervous, là bị lo lắng, căng thẳng. So we speak English as our second language. Vậy thì mình nói tiếng Anh là ngôn ngữ thứ hai sau tiếng mẹ đẻ của mình. Là khi cho nên là mình cảm thấy căng thẳng là bình thường. Ok, so if we feel nervous, it's normal. Hả? Được không? Rồi, tiếp nha. It's my first language. For learners of English, for my students, this is incredibly intimidating. In order to successfully introduce yourself, you must have your self-introduction pre-written and learned. You have to be prepared. In this video, I am going She said what? Để mà con nói một cách tự tin phải không? Thì con phải có cái gì? Prepare. You need to prepare. Con phải chuẩn bị tốt đúng không? Đến khi nào người ta hỏi Quân, Robin, can you introduce yourself? Thì lúc đó mình sẽ nói ra luôn. Ok? Khi con có chuẩn bị trước rồi thì con sẽ cảm thấy tự tin hơn. So we need what? What do we need? What do we need? We need to prepare. Okay? Cô nghĩ đi. Xin cô nghĩ. No. I am going to guide you through this process. At the end of this lesson, you will have a complete self-introduction that is ready to use and ready for you to learn off by heart. I encourage you to share your introductions in the comment section down below so that the community and I may assist you and correct you. Vì con đang học mà, sao con kêu cô đang nói tiếng Anh mà, kêu cô tiếng Việt gì? Lớp họ có học toán không cô? What? Lớp họ có học toán không cô? No. Pay attention. Pay attention, please. Pay attention on your lesson. Okay. Okay. Là bây giờ là con đang Các con đẹp vô nè. Before we get started, I'd just like to thank the sponsor of today's video. It is italki. If you haven't heard of italki before, it's a huge online database of both native and non-native teachers who give one-to-one video lessons 24 hours a day, 7 days a week. You can learn English and over 130 other languages from anywhere in the world as long as you have a stable internet connection. It's an incredibly affordable way of learning a language, much cheaper than an offline tutor or language academy. So many students message me and ask me how they can meet and talk to native speakers. italki is a really great option because not only do they have qualified teachers, they also have community tutors who will practice conversation with you. They've given me an offer to pass on to you. Obviously, hello. Này, cô đã cho qua đoạn này cô đang giới thiệu. Hello can be both formal and informal. Con nghe tiếng rồi. Đó, mình có cái gì đây? Formal greeting. Formal greeting.
Nè, formal greeting là mình giới thiệu một cách gì? Trang trọng nè, thì mình sẽ dùng chữ gì đây Pin ơi? Pin. What is this word? Giới thiệu trang trọng thì đây mình có chữ gì đây? Yes, hello. Tiếp nha. Formal and informal, but it's fine to use it in a formal situation. You also have good morning, good afternoon, and good evening. See, mình có gì nữa? Morning, good afternoon, and good evening. Yeah, so formal là trong những cái tình huống trang trọng như là con nói chuyện với mẹ, con nói chuyện với thầy cô giáo, con nói chuyện với người lớn tuổi hơn con, thì con phải nói chuyện ở cái thể người ta gọi là formal. Đúng không? Thì con sẽ dùng những từ gì cho cái greeting của con để chào hỏi, là con phải nói là hello, good morning, good afternoon hoặc là good evening, không được nói hi, hey or what's up. Ha, tiếp nè, mình sẽ có cái để chào hỏi với bạn mình nè, thì mình nói sao? What's up, bro? Cái đó dành cho bạn hả? Đúng rồi nè, bây giờ tiếp theo nè, bây giờ tiếp theo tới bạn bè mình thì mình nói sao? Good afternoon. Cái này đang lặp lại cho con đó. Make sure you pay particular attention to what time of day it is. Okay. I've said good morning in the evening and good evening in the morning before. One thing to note is the use of good day. In British English, good day is considered very old-fashioned, very, very, very formal. It's not commonly used. However, it is very common in Australian English. They kind of shorten it down to good day. Good day. And I would say that good day. I wonder what Emma from English will think of me saying good day. Will she approve? I'll ask her. But good day is more informal, but this is for Australia. It's just something I've noticed people using in my comment section, good day. I can see why you would use it. It appears to be a greeting that is suitable for all hours of the day, when in reality, in British English, it's just a very, very old-fashioned saying. Also note that good night is normally a send-off. I would feel really... Rồi, bây giờ tới... Sao cô đang giảng bài mà con cứ kêu con hoài, kêu cái gì nào? Cái chuyện là cái gì ta? Thì cái mà con muốn tới cái gì thì con phải tập trung nè. À, Bin nó không tập trung nha. Cô không dịch tiếng Việt nữa đâu đó, Bin tự nghe bằng tiếng Anh đấy. Toán tiếng Anh là gì vậy cô? Cô không biết, bây giờ đang học về cái cách giới thiệu bản thân cơ mà. Less formal situation, I would feel really stupid. Here. Bây giờ informal greeting nè, đó cái mà con hỏi nè, informal greeting là hồi nãy con nói với cô đó thì là chào ai? Dành chào gì? Cái người đồng tuổi với con, bạn bè của con nè. Thì con có thể nói cái gì đây? Con đọc cho cô đi nè. Rồi gì nữa? Yes. Yo. What's up? What's up? Con nói đi. What's up? What's up? Nè con nói qua luôn. What's up? What's up? Here. Here. What's good? What's good? What's good? Yeah, what's good là American way ha. Cái này là một cái kiểu nói rất là Mỹ. So, con với bạn thân của con có thể hỏi là what's good. Thay vì con chào hi, hello, con có thể nói what's good. Ok. So, mình có hai cách chào hỏi đúng không? Người ta gọi là informal and formal. Formal là cái thể mà trang trọng để con nói với người lớn tuổi hơn, với thầy cô giáo của con, với ba mẹ, với ông bà, ok? Với cô dì chú bác gì đó lớn tuổi hơn con. Còn cái informal way là cái cách nó không có trang trọng hay cái cách thân mật thì để dành nói với ai nào? Để bạn bè của con đúng không? Vậy bây giờ ôn lại cái nãy liền đi. Để mà formal way á, thì con sẽ nói chào hỏi bằng những cái gì đâu? Nãy nè, nhắc lại cô nghe rồi. Hey. No, informal. Cái đó là informal rồi. Bây giờ cô đang hỏi cái bài nãy á, vừa nãy luôn. Formal way nói với ba mẹ, thầy cô thì con phải nói bằng những từ gì? Hello. Rồi gì nữa? Tùy theo buổi trong ngày thì mình sẽ nói gì? Good morning. Good day. Good gì? Good morning. Good afternoon.
Good evening. Được không? Còn bây giờ chào bạn con thì một cách rất là thoải mái. Con có thể nói gì? Hey. Gì nữa con? Rồi anh Bin ngồi dậy. Get up, get up. Get up please. Anh Bin tự kỷ rồi mọi người. Anh Bin. Rồi chào bạn thì có những cách nào? Biến thành gỗ rồi. Tay anh biến thành gỗ rồi. Tay anh biến thành gỗ rồi. So, informal way nè. Informal way nè, chào bạn bè nè, thân mật nè, những người bằng tuổi con thì con sẽ nói kiểu gì đây? Cô ơi, Jenny còn ngủ không cô? No, Jenny đang chơi với ba rồi. She is playing with her dad upstairs. Jenny! No. Back to your lesson. Pay attention on your lesson, please. What did I ask you? What did I ask you? Cô mới hỏi gì? What did I ask you? Có nghĩa là gì? I don't know. Quân có cái giọng rất là hay đó mà Quân không tập trung. So, cô hỏi là cô mới nói với cái con cái gì? Cô đang hỏi con cái informal way, informal greeting thì con sẽ nói cái gì đây? Nó có lỗi với ba mẹ. No, informal mà nói với ba mẹ quýnh vô đích. Informal là nói với bạn bè. Ok. Rồi thì con nói kiểu gì đây? Thấy không? Mình sẽ phân biệt ra, mình không có phải là mình nói chuyện với ai cũng cùng một kiểu, mà mình nói với người lớn tuổi hơn, với ba mẹ thầy cô là mình phải nói kiểu khác. Mình nói với bạn bè là mình nói kiểu khác, hiểu không? So với bạn bè thì mình có thể chào những kiểu gì đây? Hey. Hi. Đọc lại cho nhớ con. Hey, yo. Yes. Gì nữa? What's up? What's up? Hiya. Hiya. What's good? So bây giờ ví dụ nè, bây giờ con chào mẹ con chào mẹ đi thì con chào cách gì? Con chào mẹ thì con xài sao? Nghe cô hỏi nè, thì con chào mẹ buổi sáng con chào sao? Good morning, mommy. Yes, very good. Vậy con chào Jack buổi sáng con nói sao? Good morning, Jack. Hoặc là con có thể nói đơn giản hơn là gì? Hey, yo, what's up, bro? Yeah, hey Joe, what's up, Jack? See? Được chưa? Hiểu không? Thấy không? Nói với mẹ và nói với Jack là nói hai cách khác nhau á. Được không? Tiếp nè. Hiểu chưa? Hey, yo, what's up, bro, man? Shit. Đó. Tiếp nè. Kinh đoạn. Con giống như cô này, con đang kế bên cô. Biết sai rồi. Mr. Lucy. Đó, cái đó là không có nói với người lớn hơn đó. Yo, so it feels a bit forced. I really admire people who can just stand up and say, yo, what's good? But it's not going to happen for me. So make sure you pick one that you feel really comfortable saying. Next, of course, we have your name. Now, there are many ways of introducing your name. The very basic ones like... Nè, chú sao? Yanni, Robin, pay attention on your lesson. Sau khi con... I'm or I am. I'm Lucy, I am Lucy. Or if you're introducing yourself in a situation where the majority of the audience cannot see you, for example, on the telephone, no one can really see you when you're speaking on the telephone, you can say, my name is, or my name's, with the apostrophe S, the contracted form. Or if you're in a very large auditorium or convention centre, then you might want to use this is Lucy. On the telephone, I would normally say, hi, this is Lucy speaking, or this is... So con thấy không? Có mấy... Rồi tới cái tên nè, thì con nói sao? This is Lucy speaking, or this is Lucy. What? This thing. Next, let's talk about location, where you're from and where you're living. Now there are... Sau khi con chào hỏi rồi con nói tới cái gì đây? Your name là gì? Your name là gì Bin ơi? Hi, what's your name? No, mình đang giới thiệu mình hỏi what's your name gì? Mình sẽ nói là I'm Robin. Hey, cô nói I'm Robin. Hoặc là I am Robin. Con có thấy người ta chỉ con không? Hoặc là my name Robin. Hoặc là this is Robin. Con ngồi lên đi Bin à. Con đang nằm nghe được mà cô. Không. Your name.
Now there are many ways of speaking. Well, this is Lucy. If you want to say how long you have lived. Nè, nãy rồi, sau khi greeting là sau khi con chào hỏi rồi con giới thiệu tên, thì bây giờ nói về location. Có nghĩa là cái nơi của con á, cái nơi con sống, cái nơi con đang ở nè, thì mình nói làm sao nè. Tập trung nè con. Nè, người ta đang chỉ con giới thiệu về con một cách ngắn gọn, xúc tích và tự nhiên nè, ok? Em này nói với cô là xin cho con nghỉ. I've been living in London for 3 years. Con học có đàng hoàng. Đúng rồi. Hôm nay con học mà để cho mọi người than phiền nhiều quá nên mẹ mệt lắm rồi. Con học. Bây giờ học vào một lần nữa nha. Không nghiêm chỉnh là mẹ cho mẹ nói với con, mẹ xin con nghỉ học liền ngay lập tức á. Nè, cái cô Lucy này cô vừa đẹp, cô vừa giảng bài hay nữa nè, con thấy không? Thấy cô Lucy đây không? She British. Ok, cô ấy là người Anh đấy. Ok, so nghe chưa? Nghe chưa con? Lại nè, nãy là lặp lại nè. Sau khi mình giới thiệu, mình chào hỏi, thì chào hỏi là mình có hai cách đúng không? Một cái là informal, một cái là formal. Sau đó mình giới thiệu về name là tên của mình. Bây giờ tới location. Location, tới vị trí của mình đúng không? Coi là mình ở đâu, mình sống ở đâu, mình sinh ra ở đâu, mình được nuôi dưỡng ở đâu nè. Ok, so let's see how to say. Are you ready? Không dạy mà. Ready? Rubin ready chưa? Ready? Okay. English. If you are from somewhere that is quite far from the place where you're introducing yourself, you can say, I come from... See? Này kéo cái này lại, cái này nói qua rồi. And then you can name that place. Come from implies a little bit more of a journey. If you want to say where you grew up, you can say, I was born and raised in... Thì con có thể nói gì? Về location, con có thể nói I'm from gì? I'm from Việt Nam. Yeah, I'm from Vietnam là nói chung bây giờ một cái vùng của Việt Nam. Ví dụ con nói là I'm from Tân An, I'm from Ho Chi Minh City. Location là con biết nghĩa là gì không? Là địa điểm, cái địa điểm mà con ở đó là nơi con đang ở, cái vị trí mà nơi con đang ở thì gọi là location. Nha, tiếp nè. To say where you grew up, you can say, I was born and raised in... Place name. I was born and raised in England. Rồi con cũng có thể nói là I was born in raised là cái nơi mà con sinh ra và được nuôi dưỡng nè. See? So cô nói nè, cô ấy nói gì? I was born and raised in England là cô ấy được sinh ra và nuôi dưỡng ở Anh. Còn Robin, how about you? Con tập theo câu này thì con sẽ nói lại gì? I was born and raised in Vietnam. Robin? Who's there? Jack hả? Jack's with you? You want to play with Jack? Có 10 phút nữa ha, 10 phút nữa rồi con chơi với em. Bây giờ con nói nè. I was born. I was born. Con nói về con nè. Cô này cô nói là cổ sinh ra và cổ được nuôi dưỡng, cổ được nuôi nấng ở Anh. So còn con nói là I was born and raised in Vietnam. Right? Can you say it? Con nói lại đi nè. I was born. Why are you crying? What happened? What happened đi? Sao khóc? Này con nói cho cô đi. I was born and raised in Vietnam. I was born and raised in Vietnam. Yeah.
là con được sinh ra và con được nuôi lớn ở Việt Nam đúng không? I was born and raised in Vietnam. Tiếp nha. Place name. I was born and raised in England. If you were born in one place but grew up in a different place, you can say I was born in France but raised in Sweden. If you want to say that you are from one place but are now living in another place, there are various options. You can say I grew up in LA but now live in New York. I'm originally from Edinburgh but I'm now based in London. See? Đây, hoặc là con nè. Ở đây cũng có cái ý này của Bin được nè. Là Bin sinh ra, ví dụ Bin sinh ra một nơi mà bây giờ Bin đang sống ở một nơi khác thì Bin có thể nói là I'm originally see, from Tân An, but now I'm based in Ho Chi Minh City. Được không? Có nghĩa là hồi xưa mình ở dưới Tân An nhưng bây giờ mình đã định cư ở Ho Chi Minh City thì con có thể nói là I'm originally from Tân An but now I'm based in Ho Chi Minh City. Đâu con lặp lại cho con đi. Con lặp lại đi. Originally. I was in Orly From Tân An City. but I now Based in Ho Chi Minh City. Yes, đó thấy không? Là mình nói một cách nó tự nhiên hơn nè, ha. Chứ không có chỉ nói là ok, I live in Tân An or I live in Ho Chi Minh City nữa, mà mình nói một cách more native hơn, một cách giống như người bản xứ họ dùng hơn, con thấy không? Hiểu không? Có hiểu cô nói chi không? Là con nói hay hơn, phải không? Nói một cách mượt mà hơn, tự nhiên hơn, giống như tiếng Việt đó, dằn ra nữa đi đâu rồi. Con muốn nghĩ nhanh thì mình làm nhanh nè. Edinburgh, but I'm now based in London. If you want to say how long you have lived in a certain place, you can say I've been living in London for 3 years. Or I've spent the past few years in Paris. Hoặc là con có thể nói về cái thời gian mà con sống ở đâu đó. Ví dụ con sống ở Ho Chi Minh City được mấy năm thì con sẽ nói là I've been living in Ho Chi Minh City for, con để cái thời gian vô rồi là con nói chữ years. Hoặc là con có thể dùng cái cấu trúc là I've spent the past few years in Ho Chi Minh City. Thấy không? Con thấy nó tự nhiên hơn không? Đâu bây giờ con nói cho trường hợp của con đi. Bây giờ con sống ở Ho Chi Minh City được mấy năm rồi nè. Thì con có thể nói một trong hai mẫu này. Thì con thay cái chữ London ở đây và chữ Paris ở đây thành chữ gì? Ho Chi Minh City. Và con thế cái năm ở đây của người ta bằng cái năm của con đang sống. Đúng không? Đã sống và đang sống ở đây. So, bây giờ con nói cho cô đi nào. I will been living in Ho Chi Minh City For like 5 years. 5 years. 5 years. Ok, so con nói lại một cách dứt khoát và lớn lên cho cô nghe nè. I've been living in Ho Chi Minh City for 5 years. Đáp lại đi con. I've been living in Ho Chi Minh City for 5 years. Very good. Hoặc con có thể nói là I spent the past few years in Ho Chi Minh City. Rồi, con tự lặp lại mình đi, cô không có nói nè. Để cho Quân nói đó. Quân nói đi. I spent the past few years in Paris. No, not in Paris. Con ở đâu? Ho Chi Minh City. Very good. Con có cái giọng rất là hay đó, mà con để ý chút xíu giùm cô là được nha. Tiếp nào. I've spent the past few years in Paris. Now, those are the basics.
let's talk about some other options that you can add on to your self-introduction. A very important option is your position and your company. Cái này mình sẽ nhanh qua thôi, tại vì cái này dành cho người đi làm thì người ta nói là position and company. Còn con nói cái gì? Về cái lớp và cái trường của Đông, đúng không? Grade and school. Thì ở đây thay vì người ta nói là I work gì đó, cái này con bỏ qua thì con nói là I'm a student. Nè, qua nè, tiếp nè. For example, I work at Google in the marketing department. You can say I work at or I work for. You would not say I work in and then a company name. It's at or for a company name. You can also say I'm a manager at Starbucks. Cái này con nghe phát âm thôi. I'm a position at company. Again, the at can also be replaced with a for. If you just want to give a general idea of the field in which you work, you can say I work in general area. I work in sales. If you want to give a specific position, you can say I work as a deputy manager. I work as an accountant. Rồi cái này con xài được nè. You might also want to mention your qualifications, especially if you are introducing yourself in a job interview. If you want to say that you are close to graduation, you can say I'm about to graduate. Này dành cho mấy bạn sinh viên đại học I ha. am a subject, graduate or postgraduate. I'm a marketing graduate. I have a Bachelor of Arts degree in marketing. Or I have a BA degree in marketing. Or just a BA in marketing. I'm a biology postgrad. Shortening it down to grad is more informal, so it might be something that you do at a convention or in your English class. If you want to talk about courses or other achievements, you can say, I'm currently taking a course in subject. So cái này con xài được đó, con có thể nói là I'm currently in what? I'm currently taking a course in English. Thấy không? Nice. Now, note the preposition. In versus on. You can take a course in something theoretical. Xí con có thể nói là gì? You can take a course on something practical, like jewelry making or pottery. You can also remove the preposition. I'm taking a pottery course. Vậy bây giờ con đang học một khóa tiếng Anh thì con có thể nói gì, con thay vô coi nè. Cái cô này cô học làm gốm sứ, cô học làm gốm, còn con học một khóa tiếng Anh thì con nói là gì? I'm taking an English course. An English course. Course. Con đọc chữ này cô nghe đi. Course. Course. Yes. Bin đọc cái giọng của Bin rất là hay đó. Bin tập trung xíu để Bin nhớ là mình phải làm cái gì là được. Taking a pottery course. No, If you want to course. say that you finished a course, it's now on your CV. You can say I have completed a 72-hour course in on subject. For the time scale of the course, you can say the number, dash, and then the unit of time. And that together forms an adjective. A 72-hour subject course. A 3-day subject course. Now, if you want to talk about experience, about your Này con nghe nha, previous con jobs, nghe you phát can âm say, thôi. I have number, years of Cái experience này để cô qua in cho the con. or Bây giờ để về are a family nè. That's a really important one for you to remember. It's a mistake I hear very frequently. Con thấy cái câu nó đơn giản không? Con có thể đọc 3 cái câu này cho cô được không? Con đọc giúp cô đi. Yes. I have a sister. I have a mom and a dad. You see? When nè, khi mà con á, học tiếng Anh đạt đến một trình độ nhất định rồi á, con có thể tự học, không thấy không? Có rất là nhiều cái gì? Cái video trên YouTube free mà người ta dạy cho con đó, thấy không? Sau khi mà con đạt được một cái trình độ nhất định, con nghe hiểu ở một cái trình độ nhất định là lúc đó là con tự một mình học được nè, con tự học cách phát âm nè, cách nói chuyện nó tự nhiên, nó hay nè, thấy không? Sau bây giờ cái bước cơ bản là mình phải
tập trung đi, rồi đến khi nào mà con có đủ rồi đó là lúc đó con không cần cô giúp nữa, một mình con tự tiếp tục đi trên cái con đường của con, thấy không? Sau lúc đó là con đâu có cần mỗi 2 giờ con ngồi chờ cô chi nữa, mà con có thể học lúc nào con muốn, thấy không? Con thích nằm, ngồi, đi, đứng, thích học ở chỗ nào thì con học, thấy không? Có rất là nhiều tài liệu miễn phí nè, con thấy không? Đây là một trong những cách mà cô đang chỉ cho Robin đó, Robin thấy không? Robin thấy không? Hiểu cô nói không con? Ví dụ như giờ 2 giờ Bin không thích, Con nói mà. Bin hiểu cô nói không? Bây giờ family nha, nè, về gia đình nè, đó nè, con coi nè, cô nói là một cái lỗi mà mọi người thường gặp là gì nha? It's a mistake I hear very frequently. Nè, con nhìn lên nè, những cái chữ này đơn giản không? Con đọc được không? Được cô. Rồi, để con đợi một cái dòng nữa rồi con nói nè, thấy chưa? Sau con muốn giới thiệu là con ở trong một gia đình có mấy người thì con nói cách gì? Là con dùng cái cấu trúc gì? I'm from a family of number. Number đó là cái số thành viên trong gia đình của con. Thì con sẽ nói là I'm from a family of, nhà con có 4 người đúng không? Có ba, có mẹ, có em Jack và có con. No, cái này mình đang nói về cái nuclear family. Cái gia đình là cái gia đình nhỏ của mình đó, gồm có ba mẹ và anh chị em của mình, anh chị em ruột, có sibling của mình đó. Ha, thì con sẽ nói là I'm from a family of. Bây giờ con nói con giống cái ví dụ này luôn nè. Vậy con có thể xài cái ví dụ này để con nói luôn nè. I'm gì? Bin nói đi nè. I'm from a family of four. Yes, very good. Hoặc là con có thể nói gì? We are a family of 4. Ồ. See? Con thấy không? Như này nó giống cái trường hợp của con luôn nè, thấy không con? Như vậy mặt Bin bị sao vậy? Sắp xong rồi Bin. It's a mistake I hear very frequently. If you want to talk about how many brothers or sisters you have, you can say I am. Sữa tươi chuẩn Hà Lan an toàn vượt chuẩn 11 lần nhờ quy trình vận chuyển 20 phút vàng nhanh nhặt. Phosphalucel. Đau dạ dày có Phosphalucel chứa aluminium phosphate làm giảm axit. You can say I am one of 4 siblings. Siblings doesn't specify the gender, so you don't have to say 2 brothers, 1 sister. You can just say. Rồi, vậy bây giờ thay vì con nói rõ ra giới tính của anh em, chị em con thì con có thể nói là gì? Con có thể nói một cách đơn giản là I am one of, rồi con để cái số vô, sibling là anh chị em ruột của con đó ha. Con nói, vậy Bin nói sao đây? I am one of two siblings. Thấy không? Cái chữ này là chữ mới, xưa giờ Quân chưa thấy nè, thấy không? Xưa giờ Quân biết a brother, sister. Còn bây giờ mình nói về anh chị em mình mà mình không đề cập tới cái giới tính thì mình sẽ dùng chữ siblings. Thấy không? Không, Bin đã học được cái kia giỏi rồi thì bây giờ từ từ bài của mình nâng cao hơn cho nó tự nhiên hơn nè, thấy không? Rồi mai mốt mà Bin tự coi bài giảng được là Bin đâu cần cô nữa nè, Bin có thể tự mở cái này lên Bin coi lúc nào Bin thích. So just say siblings. 3. I'm one of 4 siblings. Or even if you're already talking about families, you can just say I'm one of 4 and they'll understand you. If you have no brothers or sisters, you can say I am an only child. I'm an only child. You might want to talk about hobby nè Bin, về sở thích nè. Phrases like I really like running, I really enjoy tennis. A really good phrase I think is I'm a big fan of. I'm a big fan of go-karting. You can also say I am a keen and then a noun. For example, I'm a... See? Để con sẽ có cách nói là một cách tự nhiên hơn. Thay vì con nói là I like cái gì đó thì con nói I'm a big fan of. Nè, con nói nè. Cái này nó tự nhiên nè, thấy không Bin? Nó more native nè, Bin nói cho cô coi. I'm a big fan of skating, đúng không? Thay vì con nói I like skating là cái đó là của mấy bạn con nít.
Còn bây giờ con nói một cách tự nhiên hơn nè. Con nói sao? I am a big fan of Skating. Thấy không? Nào, nói lại cho cô đi nào. I'm a big fan of go skating. Rồi, hoặc là con có thể nói I'm keen, I am a keen rồi bỏ vô. Ví dụ con có nói I am a keen skating. Thấy không? Skater. Rồi. For example, Bây giờ nói về age, nói về tuổi nè. I'm a keen tennis player. Now I've left this one till last because it really isn't as necessary anymore. But it's important that you know how to say it. It's age. We have the basic one. I am 25 years old. We can shorten it down. Dạ con có thể nói hai cách nói là một là con nói I am rồi tới years old của Khan nè. Cái số tuổi rồi thêm chữ years old, hoặc là con chỉ cần nói am và cái số tuổi của con thấy không? Đây nè. Vậy con nói đi. I am. Quân nói sao? I am 9 years old, hoặc là Quân chỉ cần nói I am 9 là được đúng không? Tiếp nha. Ủa sao nó không nối vô cái tủ cái loa nữa? Rồi, phần 10. A 30-something accountant. That's if you don't know their age or you think it would be rude to try and guess it. A weird like or dislike. A good one is always your pet, or a strange achievement or extraordinary experience. So, con coi fun fact nè, là những cái sự thật vui về con đó. Bây giờ con có thể liệt kê những cái fun fact về con không? Con có những cái gì đâu nè? Rồi, tiếp nha. Bây giờ cổ tự giới thiệu cổ nè, Pin thấy không? I always say that I have hypermobility, and then I'll just sentences down into 2 flowing sentences. What do you think of this? Rồi, bây giờ Pin nè, Pin nói đi, Pin nói giống cô này nè, mà sửa lại của con coi. My name is Robin. I am 9 years old. I am from Ho Chi Minh City. Ho Chi Minh City. I am A student. No, cái cô này cô là giáo viên tiếng Anh, còn con I am a student. I am a student. I'm a big fan of. I am a big fan of skating. Skating. Yes, đó thấy chưa? Giỏi, tiếp nha. Bây giờ cô sẽ nói gọn lại nè. 2 flowing sentences. What do you think of this? Good morning everyone, my name is Lucy and I'm a 25-year-old marketing graduate from Bedfordshire. I now work as an English teacher and I'm a big fan of running and fitness classes. Rồi, bây giờ con cũng giới thiệu về con mà ngắn gọn giống vậy đây nè. Con nói sao? Good morning. Good morning everyone, my name Robin. And I'm a 9 years old student. I'm a 9 years old student from Ho Chi Minh City. From Ho Chi Minh City. I'm now work. No, con đâu có đi làm. I'm now a fourth grade student. I am a fourth grade student. And I'm big fan of skating. Yes, con nói nguyên câu đi. And I'm a big fan of skating. Nói một cách mượt mà nè. I'm a big fan of skating. Thấy không? Đó, xem nào. I now work as an English teacher and I'm a big fan of running and fitness classes. Rồi, bây giờ cô So much shorter. Xí, bây giờ cô tắt là giờ Pin tự nói lại cho Pin coi. Rồi mình được nghĩ nè, giống như nãy. Hi everyone. No.
Good gì? Bây giờ là good gì? Giờ này là buổi gì? My name is Robin. Xí, Bin ơi, chữ đó không phải everyone mà là everyone. Lại nè. Good. Good morning, everyone. My name is Robin. I'm 9 years. From I'm from Hồ Chí Minh City. bỏ chữ I am luôn con. Mà con nói là gì? Nè, con nói lại nha. Good morning everyone. My name's Robin. I'm a 9 years old boy. I'm a 9 years old boy from Ho Chi Minh City. Again. Good gì? Again. Good morning, everyone. My name is Robin. I'm 9 years old. Boy. I'm 9 years old boy. Cho biết giới tính luôn. I'm 9 years old boy. From. I'm from Hồ Chí No. Minh. Cắt chữ I am đi. Mình sẽ ghép vô luôn. And from. I'm from Hồ Chí Minh City. Yes, very good. Còn một cụm nữa nè. Là con nói sao? I'm now a student. I'm now student. And yeah. Hoặc là con có thể nói là I'm a 4th grade student. Now. I am a 4th grade student. And I'm a big fan of. And I'm a big fan of skating. Nice to meet you. Nice to meet you. Hoặc là tất cả các bạn là nice to meet all of you here. Nice to meet all of you here. Rồi, bây giờ lại một lần nữa, cô không nhắc gì hết là nghỉ nè. Nào, cô Hello không nhắc nha. everyone, my name is Robin. I'm 9 years old boy. From gì? I'm from Hồ Chí Minh City. Now, nữa nhắc nữa kìa. Now Wait for 4th grade student. White student. Nice to meet you. No, khoan, còn gì nữa? I'm a big fan. I am a big fan skating. Nice to meet all of you here today. Nice to meet all of you here today. Rồi bây giờ lần này không nhắc nha. 1, 2, 3, 1, 2, 3, go. Nha, không nhắc nha. Nhắc là nói nữa đó. Bây giờ không nhắc nè. Ráng nhớ coi nè. Ráng nhớ tự một mình nè. Hello everyone. My name is Robin. I'm 9 years old. I'm in grade 4. Boy. Gì boy ở trên mà. Student. I am a big. Nice to meet all of you here today. Nice to meet you all of you here today. Rồi, ngày mai giới thiệu lại giống vậy nha. Mà không nhắc nữa đâu đó, vẫn còn nhắc đó. So bye bye, see you tomorrow, thank you. Vậy là nhớ là mình sẽ giới thiệu tên, tuổi, nơi của mình đúng không? Vị trí của mình. Này, người ta là vị trí công việc, còn con là con học sinh lớp mấy, trường nào, sở thích của con. Và say no, glad to meet all of you here, bye bye.